Xin chào anh em, chào mừng anh em đã đến với đại lý Ford Long Biên. Ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu và cập nhật đến anh em giá lăn bánh trên phiên bản Ford Territory, phiên bản X, phiên bản Sport, phiên bản Titanium và phiên bản Trend. Territory thì hiện đang là mẫu xe có doanh số bán rất là tốt trong phân khúc SUV 5 chỗ cỡ C, bởi vì thiết kế rất là trẻ trung, hiện đại, nhiều công nghệ và nhiều option. Một thông tin mình muốn chia sẻ đến anh em đó chính là phiên bản Territory đã có cái khung nộp thuế trước bạ theo cái giá mới. Nếu như anh em lấy phiên bản X cao cấp nhất mà nộp thuế tại Hà Nội thì anh em có thể tiết kiệm lên đến 7,8 triệu đồng. Ngoài ra một thông tin nữa mình muốn chia sẻ đến anh em đó chính là phiên bản Ford Territory 2026. Phiên bản nâng cấp sẽ được dự kiến ra mắt vào tháng 9 năm 2025. Bản mới này sẽ có những cái điểm nâng cấp như mặt ca răng được thay đổi, cụm đèn thì cũng có sự thay đổi và la răng. Ngoài ra nội thất sẽ có điểm thay đổi nhẹ. Tuy nhiên phiên bản mới sẽ bị cắt đi một số option và cái mức giá bán sẽ cao hơn phiên bản hiện tại cũng rất là nhiều. Nếu anh em vẫn thích phiên bản cũ thì đây cũng là một sự lựa chọn rất là thích hợp với anh em tại thời điểm này.